Xin chào mọi người, mình là Ryan, hiện tại mình đang là ca sĩ. Thế thôi ạ? Hay là... Cái gì vậy bà nội? Xin chào mọi người, mình là Ryan và hiện tại thì mình đang là ca sĩ. Ryan xuất thân là thành viên của nhóm nhạc 47. Và hiện tại thì Ryan đã có một sản phẩm solo đầu tay của mình, các khúc mang tên Tình Yêu Phi Thường, rất mong là mọi người sẽ ủng hộ nha. Xin chào các bạn, mình là Lohan, mình cũng là cựu thành viên của nhóm nhạc 47 cùng với Ryan. Và hiện tại mình đang làm ca sĩ, diễn viên, người mẫu. Mình mới ra mắt một single mang tên Luật Hấp Dẫn. Mong các bạn cũng sẽ ủng hộ cho mình, đừng ủng hộ cho Ryan nha. Ryan với Lohan chưa từng tham dự nên là đã rất là hồi hộp để có thể tham dự thử thách ngày hôm nay. Với độ thiểu năng của Lohan thì cũng khá là quan ngại, nhưng mà cộng thêm cả sự thiểu năng của Ryan thì chắc là cũng được 20%. Không, Ryan nghĩ là phải 100%. Yeah. Thế cố lên nhá. Ok. Tôi tin em. Ryan, Lohan đã sẵn sàng với thử thách nhạc nốt tìm son. Ngày mai có bao nhiêu niềm vui? Nhìn vào camera tạo 5 kiểu chụp hình high fashion. Oh my god, what is that? Ánh nắng của anh sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm êm. Get yêu dấu của anh ơi, get yêu dấu của... Mượn rượu tỏ tình, anh mượn rượu tỏ tình đấy thì sao nào? Chết rồi, thích em hơi nhiều của Brandon. Biết là mình thích nhau. Biết là mình thích nhau. Say nắng của Amy. Say nắng của Amy. Bỏ qua được đúng không? Bỏ qua. Đường cong thu bình. Nghe em từ đâu về hay, nghe em thấy anh là say. Cái gì? Ồ, ai đi qua lối đó, ai chẳng được. Ai đi qua lối đó. Đại Minh Tinh. Người ta thường nhắc tên em như Đại Minh Tinh, Đại Minh Tinh. Chót yêu chung ăn này đồ. Người nói thương em đi. Người nói thương anh đi. Chị ngại em nâng. Sao mà hôm nay buồn đến với em? Mặt trời của em Phương Ly. Mặt trời của anh ở đâu? Đúng rồi, đưa nhau đi trốn. Bỏ qua. Đây. Cô đơn trên sofa. Cô đơn trên sofa, con tim như tan ra. Ngôi nhà hạnh phúc Thủy Điền. Là vì anh hạnh phúc khi đã có em kề bên. Hot hot hot. You know baby I'm so hot. Hot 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 hot. Hoa nào không màu. Hoa lông. Tình yêu đã phai mờ. Anh nhà ở đâu thế? Anh nhà ở đâu thế? Cứ tất lưu trong tim chẳng nhớ đường về. Em của ngày hôm qua sân tổng MP. Em của ngày hôm qua. Taxi. Taxi dừng chân lại chút đi. Chân ái orange. Hình như anh yêu đuối cần một. Rồi ok. Hát đi thôi. Gửi cho anh. Bỏ qua đi. Ui. Em không sai, chúng ta sai. Anh thật sự ngu ngốc. Chưa quên người yêu cũ Hà Nhi. Đã ngầm trôi qua mà anh vẫn nhớ em nhiều lắm. Hát một bài có từ lạnh. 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 Bình chắc đi. Lạnh. Thôi lạnh cơm. Sau tất cả mình lại trở về với nhau. Tháng tư là nơi dấu của anh hàng tuần. Tháng tư đôi khi thật mong manh để nói. Tình yêu màu nắng, gọi tên của anh là nắng để em được làm mây trắng. Anh chưa thương em mà nó vậy đâu, người nói thật. Anh chưa thương em nhất vậy đâu. Phía sau một cô gái, cái gì nhỉ? Phía sau một cô gái. Phía sau một cô gái. Nên anh lùi bước. Bước về sau để thấy em rõ hơn. Có ai thương em nhiều tóc tiên. Còn chỉ có ai thương em. Vẽ lại bức tranh, vẽ lại bức tranh của mẹ, vẽ lại nỗi đau của mẹ. Vũ trụ của anh, có anh, có anh. Từ thích thích thành thương thương, từ thích thích thành yêu yêu rồi thương thương. Anh đang ở đâu đấy? Anh đang ở đâu đấy anh? Anh ta bỏ em rồi, anh ta bỏ em rồi trong một chiều nhiều mưa rơi. Mùa ta đã yêu. Thôi bỏ qua đi, lại đi. Simple love. Simple love. Cầm tú cầu bỏ qua nha. Khóa ly biệt. Khóa ly biệt. Thôi bỏ qua đi. Em the best. Nekache chalaka. Nekache chakala. Không ai khác ngoài em. Không ai khác ngoài em. Look what you make me do. Bỏ qua đi. Ước gì anh ở đây giờ này, ước gì anh được kết thúc trong... Bụi bay vào mắt thôi. Flower. Cứ tan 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 tan. Dám trong tim.
dầm trong tim thôi, bỏ qua đi đây. Anh nhớ bài đấy mà. Bỏ đã không? Bỏ qua luôn. Boy you know. Bỏ qua, bỏ qua. Đu. Thu cuối. Em qua. Cái gì nào? Đã từ rất lâu rồi chơi nhìn nghĩ hơi tiếc nhiều thương. Si tình. Giây phút anh gặp em là anh biết em si tình. Vì mẹ anh bắt chia tay. Vì mẹ anh bắt chia tay. Vì mẹ anh bắt chia tay. Q-Q-Q-Silas không thuộc. We don't talk anymore. Charlie Puth. Cà phê Min không thuộc này. Moonlight. Moonlight. Hãy cứ nhìn vào mắt em là say Moonlight. Bồ yêu. Bích Phương. À, lâu nay em luôn một mình, lâu không quan tâm đến người nào. Đúng rồi. Ú đây. Hát một bài. Đây là phạt rồi mà. Hát một bài Bolero. Phận là con gái chưa một lần yêu ai. Phạt hát một bài có từ yêu. Yêu là cùng nhau. Money của Lisa này. Không thuộc. Này này. Đếm kêu. Cũng hết luôn rồi. Nào cũng vẫn qua đúng không? Nhưng mà em nghĩ là vẫn phải phạt Lohan đi, tại vì Lohan làm mọi người bị trừ điểm. Không, tại vừa nãy anh đang hát dài nên bảo đừng có hát nhiều nữa. Anh đọc tên bài hát, anh thấy toàn đọc tên bài hát thôi. Mọi người ơi, nên phạt Lohan. Bởi vì Lohan làm mọi người bị mất điểm. Được, hãy phạt tôi đi. Lohan sẽ trồng cây chuối và hát Tình yêu phi thường của Ryan. Được thôi. Ok. Rồi, ok. Rồi, hát đi. Quên mất bài hát rồi. Từ giây phút ấy anh biết tâm trí anh là tình yêu, là tình yêu trong truyền thuyết đó. Ôi. Đấy, anh cũng đủ.